ngày 10 tháng 8 năm 2009, trên diễn đàn 4chan, mục X Paranormal, nơi chia sẻ những câu chuyện rùng rợn và kinh dị, bỗng xuất hiện một bài đăng lạ. Người dùng có biệt danh The Solapist nói về một đoạn video kinh dị đã ám ảnh anh ta. Ban đầu, ai cũng nghĩ đó chỉ là một câu chuyện kinh dị bình thường. Nhưng không ai ngờ chính từ đây, một trong những video bị nguyền rủa nổi tiếng nhất Internet đã ra đời. Dòng mô tả trong bài đăng chỉ vỏn vẹn vài câu, nhưng đủ khiến người đọc lạnh sống lưng. Các bài đăng trong chủ đề này cáo buộc sự tồn tại của một video đáng sợ đến mức khiến người xem buồn nôn, gặp ác mộng, thậm chí những người từng xem nói rằng họ cảm thấy có một sự thay đổi trạng thái xác thực của video, không kết luận. Đính kèm là vài bức ảnh cũ, mờ nhòe, tối tăm, như thể được cắt ra từ một bộ phim kinh dị. Những đứa trẻ nhìn chằm chằm vào ống kính, khuôn mặt méo mó, đôi mắt vô hồn. Phía dưới bài viết và trong nhiều diễn đàn, nhiều người đã phản hồi sau khi xem video. Đừng xem, có điều gì đó thật sự xảy ra, đừng thử. Đứa trẻ đó, không, làm ơn, tránh xa điều đó. Tôi không biết có liên quan gì đến chuyện này không nữa. Tối qua tôi có xem video này. Được thôi. Nhưng hôm nay tôi thức dậy lúc 3 giờ sáng sau cơn ác mộng về một cô gái trong mơ đã bị phân. Tối qua tôi xem phim đó và tỉnh dậy với trái tim đập loạn xạ. Tôi bị một cơn hoảng loạn dữ dội đến mức phải nhập viện. Đã lâu lắm rồi tôi mới bị như vậy. Không biết có phải vì đoạn phim đó không, nhưng tôi nghĩ có một số thứ tốt hơn là không nên xem. Và điều này là thật. Một vài người tò mò thử tìm kiếm. Họ phát hiện một video trên YouTube được đăng vào ngày 9 tháng 9 năm 2009 bởi kênh Joza Corp 666, một cái tên gắn liền với những nội dung quái dị và đáng ngờ. Video dài 1 phút 27 giây, nhưng đó chỉ là phiên bản bị cắt ngắn, bởi sau đó người ta tìm thấy một bản dài hơn 2 phút, chính là đoạn phim được cho là bị nguyền rủa. Video mở đầu với một thông điệp bằng tiếng Esperanto. Sau đây là chân dung về hành động của một con quỷ được gọi là Grifter, kẻ đã gây ra hàng loạt tội ác kinh hoàng tại vùng biển Balkan 30 năm trước. Hắn đã vô số em và cả động vật, cho đến khi biến mất một cách khó hiểu vào tháng 8 năm 2001. Chúng tôi xin giới thiệu đoạn phim dài 2 phút được các cơ quan quốc tế đánh giá là có thể chấp nhận được để công chúng biết đến. Phần còn lại được cho là quá kinh dị đối với khán giả đại chúng. Toàn bộ thước phim kéo dài gần 100 giờ, bao gồm vô số hành vi tàn ác đối với đủ loại sinh vật. Hầu hết những đoạn phim này đã được niêm phong trong kho lưu trữ bằng chứng và không bao giờ được công bố rộng rãi. Những phần mà bạn sắp xem được cung cấp bởi cảnh sát của một số quốc gia Balkan và đã được chấp thuận để phát hành trên toàn thế giới. Các nhà phân phối bộ phim này xin gửi lời cảm ơn sâu sắc tới những tổ chức đã hỗ trợ. Tiếp theo là cảnh một người đang bước vào một ngôi nhà bỏ hoang. Không gian xung quanh tối đến mức chỉ còn thấy lờ mờ ánh sáng từ chiếc camera đang rung lắc. Những bức tường mục nát, lớp sơn bong tróc, tiếng gió rít và âm thanh rè rè. Và xen lẫn là tiếng thì thầm yếu ớt, không rõ là của người quay phim hay của một ai khác đang ở trong căn nhà ấy. Người quay phim hé cánh cửa nhìn vào bên trong, và trên sàn có vô số giòi bọ đang bò lúc nhúc trắng bệch, tràn đầy khắp nền nhà ẩm ướt. Trong video, thỉnh thoảng xuất hiện những hình ảnh nhấp nháy, chỉ thoáng qua trong tích tắc. Nhưng nếu tua chậm lại có thể thấy rõ hơn. Đầu tiên là hình ảnh một người đàn ông, trông như đang đeo một chiếc mặt nạ cũ kỹ. Khung hình kế tiếp thoáng qua là một cậu bé, đôi mắt to lồi ra ngoài, miệng nở nụ cười quái dị với hàm răng nhọn hoắt, đôi tay gầy guộc, dài bất thường, trông rất quỷ dị. Tiếp theo là cảnh một vật gì đó đang được múc lên từ nồi nước sôi. Thứ ấy mềm nhũn màu xám hồng, có những rãnh khía rõ ràng trông giống như một bộ não. Với kích thước đó rất có thể là não người. Rồi hình ảnh cắt đột ngột sang một người đang cúi đầu, mái tóc rũ xuống, và máu bắt đầu chảy ra từ mũi, đỏ sẫm. Người bí ẩn tiếp tục bước đi trong hành lang dài tối tăm. Mỗi khi đi ngang một căn phòng, hắn đều dừng lại, nhìn vào trong, như đang tìm kiếm ai đó. Những căn phòng nối tiếp nhau, trống rỗng, yên lặng đến đáng sợ. Khi đến cuối hành lang, hắn bước vào một căn phòng. Ánh sáng trong phòng chập chờn, nhấp nháy liên tục. Khung hình chuyển cảnh sang một đứa bé bị bồng lên đang khóc thét. Hình ảnh rung lắc, nhấp nháy rồi thoáng hiện lên cảnh người đàn ông đang cầm một từ trên bàn phẫu thuật. Trên bàn rất lộn xộn, búa kéo. Hắn chậm rãi tiến đến, mở tấm vải che nôi của một đứa trẻ khác. Sau đó âm thanh trở nên chát chúa, tiếng khóc bị lấn át trong tiếng kim loại va chạm.
Căn phòng chìm trong bóng tối. Không biết hắn đã làm gì bên trong đó. Chỉ còn thấy cánh cửa phòng đóng kín. Từ khe dưới cửa, một chất lỏng màu đỏ đặc quánh bắt đầu chảy ra, lan trên nền nhà. Video khép lại bằng một dòng chữ: đứa trẻ này giờ đã là một chàng trai trẻ, vẫn còn sống. Hắn đang ở trong một nhà tị nạn tại một nơi không rõ. Từ đó đến nay, hắn chưa bao giờ nói chuyện và vẫn mất trí. Sau khi đoạn video này được đăng tải, nó nhanh chóng lan truyền khắp các diễn đàn và mạng xã hội. Người ta bàn tán không ngớt. Nhiều người tin rằng đây là một đoạn phim bị rò rỉ từ Deep Web, ghi lại một thí nghiệm tàn nhẫn hoặc một nghi thức hiến tế nào đó. Nhưng sự thật đằng sau The Grifter là gì? Sau một thời gian tìm kiếm và đối chiếu, một vài người đã phát hiện ra những chi tiết trùng hợp kỳ lạ. Đầu tiên là một video trailer phim có tên Little Arctic, được đăng tải lên YouTube vào ngày 28 tháng 3 năm 2009, tức là trước tất cả các video về The Grifter. Khi xem kỹ trailer này, có thể thấy hàng loạt chi tiết trùng khớp đáng kinh ngạc. Hình ảnh đứa bé đang khóc trong trailer phim vốn rất bình thường, không hề có yếu tố kinh dị nào. Tiếp theo là cảnh đôi mắt nhìn qua khe cửa, người đàn ông đeo kính. Hình ảnh nồi chất lỏng sôi mà ai đó tưởng là não người chỉ là một cảnh nấu ăn bình thường trong Little Arctic. Cảnh người bị chảy máu mũi thật ra chỉ là một đứa trẻ cúi xuống ăn thức ăn. Còn hình ảnh khiến nhiều người hoảng sợ nhất, đứa bé trong chiếc nồi, tưởng như một thí nghiệm quái dị, thực chất chỉ là một con búp bê dùng trong phim. Thậm chí, chiếc bàn đầy kéo từng khiến người xem rùng mình, cũng được trích từ chính bộ phim ấy. Chi tiết khiến nhiều người hoang mang nhất chính là hình ảnh cậu bé với nụ cười quái dị. Cảnh này không hề xuất hiện trong trailer Little Arctic, khiến nhiều người tin rằng đây là bằng chứng thật về The Grifter. Thế nhưng, sự thật hoàn toàn khác. Bức ảnh ấy thực chất chỉ là một tấm hình bình thường, chụp một cậu bé đang cười với món đồ chơi răng giả bằng nhựa. Nó đã bị chỉnh sửa khiến khuôn mặt trở nên méo mó, đáng sợ. Nguồn gốc của tấm ảnh được truy ra từ tài khoản có tên Cheeto trên diễn đàn Roll It Up, được đăng từ năm 2007 trong một chủ đề bàn luận về trồng cây, hoàn toàn không liên quan gì đến The Grifter. Cuối cùng, nguồn tin từ chính tác giả của video đã lên tiếng đính chính: The Grifter là tác phẩm hư cấu của tôi. Tôi lấy cảm hứng từ một tập phim Tales from the Dark Side và một sinh vật có tên Grifter mà tôi từng xem khi còn nhỏ. Phải, tôi ghét nói dối, nên xin thừa nhận, tôi đã dùng các ảnh chụp từ Little Arctic rồi chỉnh sửa lại. Tôi thật sự ngạc nhiên khi mọi người phải mất từng ấy thời gian mới nhận ra điều đó. Dù sự thật về The Grifter đã được sáng tỏ, nhưng điều kỳ lạ là nhiều người từng xem đoạn video vẫn nói rằng họ gặp ác mộng lặp đi lặp lại về một căn phòng tối và tiếng trẻ con la khóc. Cũng có người khẳng định video còn một phiên bản khác kinh dị hơn, không bị cắt, chứa những cảnh mà không ai có thể chịu nổi để xem đến hết.